sẽ khoe với anh em á, là cái máy mình sửa xong rồi nha anh em. Đó, lúc mà mình ráp lại á, mình sẽ vệ sinh này kia lại, rồi mình làm như cái máy mới luôn nè em thấy. Đó. Rồi, bây giờ mình sẽ nói qua sơ cái máy này trước khi cái video này kết thúc nha anh em. Cái máy này á, nó bị cái tình trạng là vô nước nha. Rồi anh em, thì sau khi mình đóng cái con IC này anh em 77812 nè, thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình test thử cái main này xem nó có hoạt động không nha. Thì hồi nãy á, lúc mà tháo ra anh em, mình thấy cái con IC 77812 nó bị vô nước nhiều quá anh em, mình không có dám cắm nguồn vô thử. Thì bây giờ mình đóng cái con IC mới là mình sẽ cắm cái nguồn vô thử nha anh em. Rồi mình sẽ cắm cái nguồn nha. Thì đầu tiên mình thấy là cái main này nó chưa có bị chạm anh em, nó không có bị chạm nha, không có bị chạm nguồn sơ cấp anh em. Thì bây giờ là mình sẽ kích cái nguồn của cái main này lên xem nó có bị chạm cái nguồn bên trong không nha. Rồi mình sẽ cắm vô mà mình rút ra nha. Đó. Rồi anh em, thì lúc mà mình cắm cái main cho nó hoạt động anh em, thì mình coi á là nó đang bị kẹt ở chỗ này nha anh em. Rồi mình coi nó tại sao nó còn nó chưa có hoạt động không, cái main nó chưa hoạt động ha. Rồi mình sẽ tiến hành đo cái con IC tổng nha anh em. Mình sẽ đo cái con IC tổng, rồi mình sẽ chỉnh qua cái mức là 10V để mình đo cái con IC tổng này, xem cái nguồn con IC tổng nó có đầy đủ không. Đây, con IC tổng thì nó nằm đây. Và mình sẽ luôn là mình quay cái đồng hồ nhé. Mình sẽ quay cái đồng hồ đo để mình lúc mà mình ghép lại cho anh em thấy là cái mức điện áp nó làm sao. Rồi mình sẽ quay cái đồng hồ luôn. Rồi anh em đợi mình xíu để mình setup, mình quay cái đồng hồ nha. Rồi đây mình sẽ đang quay cái đồng hồ và xem cái mức điện áp nó làm sao nha. Bây giờ là mình sẽ dùng hai cái que đo này mình đo cái đồng hồ nha anh em. Mình dùng cái đồng hồ VOM mình sẽ đo. Rồi ở đây là mình sẽ đo từng cái mức điện áp ở trên cái con IC tổng nè. Nó có một cái con IC tổng ngay đây anh em. Cái con IC hồi nãy mình đóng là con IC của Cebu thôi, nguồn Cebu anh em. Còn IC này tổng nè, xem nó có cung cấp đủ nguồn không nha. Thì cái này mình sẽ zoom lại cho anh em dễ nhìn. Đây, mình sẽ zoom cận lại đó anh em thấy trên màn hình mình là cái con IC tổng nha. Thì bên đây là mình có ghi hình lại cái đồng hồ của mình nè. Rồi mình sẽ đo từng mức điện áp của cái con IC tổng này. Đây, mình sẽ đo những cái chân này nha. Nó có nguồn anh em. Mình sẽ đo những cái cuộn dây anh em thấy là mình đo những cái nào để mình sẽ nói lại. Cái chân này không có nguồn nè, cái chân này có nguồn anh em. Còn chân này có nè, chân bên đây cũng có một chân này không có nha anh em. Có một chân chỗ này không có nè, chân mình đo thử chân bên đây coi. Chân bên đây cũng có nha anh em. Có một chân bên đây không có nha. Rồi ok ha, mình đã tiến hành mình đo rồi nha anh em. Thì để mình coi sao mình xử lý tiếp nha. Rồi ha anh em, thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình tháo cái con IC này ra nha anh em. Rồi mình đóng cái con IC mới lên luôn nha. Mình sẽ chuẩn bị một con IC mới mình đóng lên luôn.
con này nó bị mất nguồn anh em. Đo bị mất nguồn ha, thì mình thay con IC khác luôn. Thì có một số trường hợp anh em, mình lúc trước mình có làm á, nó bị mất cái nguồn như vậy thì mình sẽ thay cái con IC này á, nó sẽ ok nha anh em. Thì đo đạt á, là mình đã đo đạt là có rồi nha anh em. Còn nếu mà thay á, nó có vấn đề gì nữa hoặc là nó có phát sinh chỗ nào nữa thì tại vì anh em biết á, là trên cái trên cái máy switch á, nó có rất là nhiều cái bộ phận mà anh em không thể nào mà anh em can thiệp được ha. Thứ nhất đó là CPU anh em, CPU ha, rồi cái bộ nhớ trong ha, eMMC anh em. Những cái phần đó mà nó chết á, là anh em không thể nào mà can thiệp thay thế được. Nhất là CPU anh em, CPU mà nó chết á, thì anh em có sửa nguồn hay anh em làm bất kỳ cái gì á thì nó cũng không có, kiểu như nó không có can thiệp được, sửa được. Thì cái này á, là mình chỉ dạng như là mình đã biết bệnh rồi anh em, mình đã biết bệnh, mình có làm nhiều rồi, mình biết những cái chỗ đó thì mình cần phải thay anh em, thì mình sẽ tiến hành mình thay luôn. Chứ về phần đo đạt đó là mình đã đo nhiều anh em, chứ không phải là mình anh em mình cũng có tìm hiểu nhiều những cái dạng như là những cái tài liệu á, nói về cách sửa này kia. Thì gặp những cái trường hợp mà nặng như vậy á, thì anh em chỉ có cách mà anh em thay những cái con IC9 ha, IC nguồn. Hồi nãy là mình con 77812 anh em, thì bây giờ là mình tiếp tục thay con 77620 anh em. Rồi thì là mình tiến hành mình tháo cái con này ra nha. Thì mình tháo con này ra rồi mình sẽ xin cái chân, rồi mình đóng một con IC mới lên anh em. Rồi mình sẽ thử đo lại coi nó có hiện tượng gì đâu không. Rồi cách tháo thì nó cũng giống như mấy con IC khác anh em, mình đã làm cái này nhiều lần rồi. Thì những cái mà tạo chân á, mình cũng có làm nhiều anh em. Còn nếu mà anh em muốn mình hướng dẫn cách tạo chân á, tạo chân dưới gầm những con IC thì anh em hãy comment ở bên dưới cho mình biết nha, để mình làm một cái video riêng chuyên về cái đó thôi, không có làm nhiều hướng dẫn này kia. Tại vì cái này là hướng dẫn dài anh em, mình rút ngắn lại thôi, chứ làm dài quá thì mất thời gian anh em. Rồi bây giờ là mình sẽ tăng nhiệt độ lên nha anh em. Mình tăng nhiệt độ lên mức 4 nè. Rồi mình xong rồi mình sẽ gấp con IC này ra một bên mình để. Thì con IC này mình cũng chưa có biết là nó có bị hư hay không nha anh em. Tại vì IC thì mình không đo được anh em, mình chỉ đo coi nó có bị chạm bên ngoài hay không thôi. Thì mình sẽ đóng một cái con IC khác vô xem cái men mình nó có hiện tượng nào khác không nha. Hồi nãy là mình test anh em là nó chỉ là nhảy lên dòng ở mức số 1, số 2 gì á, và đứng im ở đó, nó không có nhảy dòng. Đúng là cái dòng của anh em nó phải nhảy, nó rút lên cao rồi nó nhảy xuống thấp rồi nhấp nhô vào cái là nó mới vô nha anh em. Cái này là nó đứng im luôn, nó không có hiện tượng gì hết. Thì có thể là một trong những con IC nó chết, nó không cấp nguồn anh em, thì RAM với CPU anh em nó không có hoạt động được. Thì cái con IC mình đang khò này là con IC mà dạng IC tổng á, nó quản lý nguồn của CPU với RAM luôn, kết hợp với cái con 77812 anh em. Thì bây giờ là mình tiến hành mình tháo cái con này ra, mình đóng con khác thử coi nó làm sao. Thì những cái lỗi mà anh em thấy nãy giờ mình làm là cái lỗi này mình cũng thường xuyên gặp nha. Và có một số trường hợp là mình thay IC này thì nó hết, và có một số trường hợp là nó không boot được. Cái máy switch này nó cũng dạng như là nó là một cái phần cứng đóng anh em,
Anh em không phải muốn can thiệp gì vô là can thiệp nó chạy đâu, nó phải đúng của nó, đúng cái linh kiện của nó, đúng những con IC của nó. Nhiều khi nó chết con IC mà bảo mật anh em khởi động cũng không lên đâu, nó không có hoạt động á. Thì mình chỉ cần thay chỗ những cái IC nguồn hoặc những cái IC nào mà nó quản lý nguồn đó, thì mình có thể can thiệp được thôi nha. Rồi bây giờ mình đủ nhiệt rồi mình sẽ gấp con này lên. Mình đợi chút xíu mình sẽ gấp lên. Rồi mình gấp IC lên nha. Đó, mình sẽ gấp con này mình đổ qua bên, mình chưa vội mình bỏ đâu nha anh em. Lỡ mấy con IC này nó nhiều khi nó cũng chưa có, nó còn xài được á, mà để mình thử thay con IC khác xem nó làm sao. Rồi bây giờ là mình sẽ tiến hành mình vệ sinh luôn cái main này nha anh em. Rồi mình sẽ vệ sinh cái main này. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình vệ sinh cái main này luôn nha anh em. Vệ sinh cái main này luôn. Rồi. Trước khi mình vệ sinh thì mình sẽ vệ sinh sạch cái đầu mỏ hàng này trước nha. Rồi. Kế đến là mình sẽ dùng một cái miếng dây hút chì anh em, có chì để mình trung hòa những cái chì cũ này trước. Đó, mình sẽ cho một ít mỡ hàng lên. Anh em vuốt nguyên đường cho mình. Đó, anh em vuốt gì. Anh em vuốt vậy cho nó trung hòa bớt những cái chì cũ. Ok. Lấy bớt một số chì cũ anh em. Những cái chì cũ nó rất là khó lấy nha, kiểu như nó không sao ta, nó kiểu như nó dai anh em, nó rất là cứng á, thì mình phải dùng những cái thủ thuật như vậy. Mình lấy chì mình trung hòa nó. Đó. Thì ở giữa thì nó dễ hút hơn. Còn những cái gốc anh em thấy những cái gốc không? Nhất là những cái gốc này nè. Đó, những cái gốc này. Mình sẽ lấy cái mỏ hàng mình chà cho nó ra bớt những cái chì này. Rồi ok. Rồi mình sẽ lấy dây hút chì mới để mình hút mấy cái chì dư hết nha. Cái chỗ này anh em làm cẩn thận nó không nó chóc cái đường mạch đó, thì hồi mình đóng con IC lại nó không có hiệu quả đâu. Anh em làm chóc đường mạch thì hồi anh em đóng lại rất là khó, mình phải tạo chân này kia, nên mình lúc này mình làm mình cẩn thận để mình không cần phải làm nhiều nha, mình chỉ cần vệ sinh là xong. Rồi, bây giờ mình sẽ vệ sinh sạch lại nha. Anh em lên những cái góc cho mình. Rồi, cái góc bên này ha.
Những cái góc này nó rất là dính, rất là chặt. Ok. Rồi mình thấy cũng khá là sạch nha anh em. Có mấy cái chân ở giữa nè nó chưa có sạch thì mình tiếp tục mình vệ sinh tiếp. Ok. Rồi. Vậy là sạch anh em đừng có làm kỹ quá nó sẽ bị chóc đường mạch. Rồi mình thấy những cái chỗ này anh em đưa vô thấy nó không có gợn nhiều hay là ok ha. Rồi ok anh em. Rồi giờ là mình sẽ vệ sinh nha. Vệ sinh mấy cái dơ này ra trước nè, chấm ra. Rồi kế đến là mình sẽ dùng cái dung dịch để mình vệ sinh cái này. Mình sẽ vệ sinh, mình cho dung dịch xuống rồi mình sẽ đợi nó thấm chút xíu nha, rồi mình sẽ chà nó vậy đó. Anh em chà theo cái chiều vòng tròn cho mình. Tại sao em vuốt ra ngoài cho nó văng mấy cái dơ ra ngoài ha. Rồi ok anh em, thì anh em thấy nó cũng khá là sạch rồi ha. Thì mình sẽ làm thêm một lần nữa rồi mình sẽ đóng cái con IC mới lên luôn. Đó. Rồi ok. Sau khi mình vệ sinh cái này sạch rồi mình sẽ chấm cho nó bớt cái dầu nha anh em. Chấm bớt dầu. Rồi, mình sẽ dùng cái dung dịch để mình vệ sinh cho một lần nữa cho nó hết mấy cái dầu này nha. Em xịt lên đây cho mình. Đó. Rồi mình sẽ dùng cái khăn mình thấm mấy cái dầu cho nó đi hết mấy cái dầu. Đó, anh em thấy nó sạch không? Thấm dầu là nó sạch lên đi. Nếu mà anh em kỹ anh em xịt thêm một lần nữa nha, mình vệ sinh cho nó sạch luôn. Đó. Xịt thêm một lần nữa rồi mình sẽ dùng cái khăn giấy để mình chấm mấy cái dầu này. Rồi ok nha anh em. Rồi sau đây mình sẽ tiến hành mình đóng những cái chân lại nha. Đóng cái con IC mới lên. IC này IC mới nha anh em, nó không phải là IC mà hư này kia đâu. Mình sẽ đóng lên lại. Rồi bây giờ là mình sẽ tiến hành mình đóng cái con IC này lại nha anh em. Sau khi mình lấy có con IC kia ra rồi thì mình sẽ đóng cái con IC mới lên. Và trước khi đóng anh em nhớ là phải vệ sinh nha. Và anh em cho một ít cái mỡ hàng lên trên cái con IC này. Đây mình sẽ dít một miếng mỡ hàng mình để lên. Đó. Anh em để một ít mỡ hàng lên cho mình, cho nó đều cái con dưới cái chân con IC này ha. Rồi. Và sau khi mình cho nó đều cái chân này rồi anh em thì mình sẽ cho cái con IC lên trên này.
cho con IC mới lên trên đây ha. Coi coi đây nó có vấn đề gì không. Ok. Rồi, không có vấn đề gì thì mình sẽ lấy cái con IC mới này lên, mình đặt lên trên cái main nha. Và anh em phải đặt theo cái chiều quy định của nó nha anh em không phải đặt muốn sao là đặt. Mình sẽ để cái IC lên đây, và cái chiều của nó là chiều như vậy nè anh em. Cái chiều của nó là anh em, nó có một cái dấu khuyết anh em, có cái dấu khuyết thì cái dấu khuyết đó là nó tương đương với cái dấu chấm anh em, dấu chấm trên cái con IC đó ha. Thì mình sẽ để cái dấu khuyết đó theo cái chiều nằm ngang của cái con IC mình. Đây nó sẽ nằm ngang như vậy đó anh em thấy đó. Chiều đúng của nó sẽ nằm ngang như vậy đó anh em, để theo cái chiều như vậy cho mình nha. Thì nếu mà anh em để đúng thì cái chân của con IC nó sẽ ăn tốt hơn, còn em để xéo thì nó sẽ không có ăn được đâu, nó sẽ bị lệch chân này kia. Rồi thì khi mà để xong á, mình sẽ chỉnh cái nhiệt của cái máy khò lên mức 5 nha, nhiệt mức 5 và gió mức 3 nha anh em. Rồi mình sẽ tiến hành mình đóng cái con IC này lại. Thì quá trình mình đóng á, mình sẽ hướng dẫn cho anh em từng bước, anh em cứ làm theo mình là được. Đây. Đó. Cái chiều của con IC là nó nằm như vậy đó, anh em cứ để như này, cứ để ngay như vậy. Đó, anh em để ngay vậy cho mình. Thì chút xíu mình sẽ cho nó vô vị trí á. Thì sau khi mình làm xong nó sẽ vô vị trí thôi, không có vấn đề gì đâu. Cái bước đầu tiên nó quan trọng thôi. Mình sẽ lấy cái máy khò nha, chuẩn bị. Đó, anh em đưa vô cái vị trí này cho mình. Ngay vị trí này luôn anh em, không được xê dịch nha. Rồi mình sẽ canh ngay cái vị trí như vậy. Mình sẽ đưa máy khò vô. Anh em cố gắng giữ vị trí này cho mình. Rồi khi mà cái con linh kiện của anh em á, con IC của anh em á, nó cảm giác nó hơi dính dính là anh em sẽ buông ra nha. Anh em không có giữ nó liên tục nữa. Đây nó đã vô cái vị trí rồi anh em, mà nó hơi xéo chút xíu thôi, nhưng mình nghĩ nó không sao anh em. Anh em để ý là nó hơi xéo cái góc phía dưới đít nè, nó hơi xéo. Thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình đưa nhiệt vô thì nó sẽ đi về đúng vị trí của mình. Đó. Rồi mình sẽ đưa nhiệt vô anh em, những cái chân đó, nó sẽ chạy về đúng cái vị trí của nó nha. Thì nó có xê dịch một chút xíu đó, thì nó sẽ tự chỉnh ở trong dưới chân đó nha anh em. Nhiệt anh em, nhiệt với cái đế ở dưới nó sẽ tự chạy đúng.
Rồi mình sẽ đưa nhiệt vô thôi. Khúc này là mình không đụng vô nha, mình chưa có đụng. Và mình tăng nhiệt lên mức 4 thì lúc đó mình mới đụng nha. Lúc này mình đụng là nó sẽ bị chạy sai á. Đó, này mình thấy nó sẽ chạy về đúng cái vị trí của nó nha. Thì cái cách này mình làm tỷ lệ thành công cũng khá cao nha anh em, 80% á anh em. Chỉ có một số lần thì mình rung tay hay gì đó mình thất bại thôi, chứ tỷ lệ thành công nó cũng khá cao. Chứ anh em không có giữ được cái con IC của anh em ở vị trí mà liên tục đâu, và nhiều khi nó cũng sai á, nó không có đúng. Nhiều khi cái mắt mình xê dịch qua hoặc cái tay mình rung nhiều quá thì nó cũng không có đúng. Thì cái cách của mình làm thì sẽ giúp cho cái con IC nó cố định, rồi mình chỉ cần đưa nhiệt vô thôi. Thì đối với những con IC lớn thì mình không cần phải làm cách này đâu anh em. IC nhỏ thì mình cần thôi. IC lớn thì mình cứ để lên rồi mình khò là nó tự động nó dính lên. Tại vì cái con IC nó nặng anh em, nó không có di chuyển nhiều. Còn này mình đang để gió nhiều mà nhiệt nữa thì nó bắt buộc là nó phải di chuyển nhiều. Đó, giờ bây giờ mình đưa nhiệt lên mức 4 nè. Bây giờ anh em cảm thấy là nhìn con IC nó sẽ chạy á. Lúc này á là mình đưa nhiệt vô thì nó sẽ đẩy những cái chân nó về đúng cái vị trí anh em. Giờ mình đưa nhiệt vô nè. Và đây mình đưa khoảng 1 phút nha. Mình đưa nhiệt vô. Anh em thấy cái con IC mình nó sẽ chút xíu nữa nó sẽ di chuyển, nó sẽ di chuyển từ từ, nó sẽ ráp đúng cái chân đó, nó di chuyển nhẹ nhẹ này. Mình sẽ thử đụng nhẹ nhẹ nha. Rồi mình sẽ đụng nhẹ nhẹ thử. Đó, anh em thấy nó di chuyển về không? Mình đụng á là nó tự chạy về thôi, tại vì nó đã đủ nhiệt, nó đủ chân, chân nó đã ăn rồi, nên anh em đẩy nhẹ là nó sẽ nhảy về. Rồi bây giờ là mình sẽ đưa nhiệt độ lên mức 5 để mình khóa cái con IC này lại nha anh em. Mình sẽ khóa cái con IC này lại. Đó, mình sẽ đưa nhiệt và mình quay vòng vòng vậy. Mình sẽ chắc chắn là cái con IC này nó ăn hết tất cả chân dưới gầm. Cái lúc mà mình đẩy cái con IC như vậy á, là mình cũng đã xác định là những cái chân của con IC nó ăn vô rồi anh em. Thì bây giờ là cái bước 5 là mình khóa những cái chân nó lại. Rồi ok. Rồi xong rồi mình sẽ đợi cho cái men mình nó nguội anh em, rồi mình sẽ tiến hành mình test cho anh em xem nha. Rồi ha anh em. Và sau khi mình đóng cái con IC này vô á, con IC bên đây nè anh em, thì bây giờ á, là mình sẽ tiến hành mình test lại cái men này xem nó có hoạt động không nha. Rồi mình sẽ dùng cái mà test dòng này, mình sẽ test cho cái men này nha anh em. Ok, bây giờ mình cắm xem nó có hoạt động không nha. Cầu cho nó hoạt động nha anh em. Này là mình dạng như mình đặt niềm tin vô nó nhiều lắm đó nha. Rồi bây giờ mình sẽ dùng một cái dây nguồn để mình kích cho cái men nó chạy nha anh em. Thay vì mình nhấn on off thì mình cắm nguồn vô cũng được. Đó. Cái dòng nó nhảy anh em ơi.
Ôi nó chạy anh em ơi. Wow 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 wow, nó chạy nè, nó chạy nè. Anh em thấy cái dòng nó nhảy không? Nó nhảy nè. Nó đang khởi động vô nha anh em. Anh em coi nè. Mình cho anh em xem luôn ha. Nó sẽ nhảy lên rồi nó sẽ về không, như vậy là ok nè. Đó anh em thấy không? Rồi cái men mình đã hoàn thành sửa xong rồi nha anh em. Quá hay luôn anh em ơi. Nó nhảy lên lại nó sẽ về không nè. Cái này là cái màn hình nó vô màn hình boot á, khúc cuối nè, nó nhảy về không nha. Đó anh em thấy. Rồi về không, về không, về không, về không, về không. Đó ok nha anh em. Rồi vậy là mình đã hoàn thành sửa xong cái men này rồi nha anh em. Wow quá đã. Đó, nguyên ngày nay sửa có cái men này anh em. Rồi bây giờ là mình sẽ tiến hành mình đo đạc lại, mình xem những cái thông số hồi nãy á, là mình đã ok chưa nha anh em. Thì cái lúc cái men nó chưa hoạt động á, thì nó không có thể hiện những cái nguồn đó. Thì bây giờ mình sẽ đo thử xem nó có thể hiện không nha. Bây giờ mình sẽ capture cái màn hình của cái máy đo nha. Rồi mình sẽ dùng cái que đo để mình đo nha anh em. Nè, ban đầu anh em là mình sẽ đo cái chỗ này nha. Đó, con IC chỗ này nè anh em. Giờ mình zoom lại mình đo cái chỗ đó luôn nha. Đó, mình xem coi nó có những cái nguồn không. Khi mà cái men anh em hoạt động á, thì cái nguồn này nó sẽ thể hiện ra nha. Đây mình sẽ dùng một que màu đen, mình sẽ đưa vô cái đùng mắt ha. Cái này mình đo vô nè. Đó, có nguồn rồi anh em. Đó. Đó, đây có nè. Cái lúc ban đầu là chỗ này không có nha anh em. Đó. Rồi ok nha anh em, có rồi nha anh em. Thì cái chỗ này nó đang ốp nên nó không có chỗ này. Mà cái quan trọng nhất là cái chỗ này anh em. Cái nguồn chỗ này nó có rồi nha. Là cái men anh em nó hoạt động rồi. Rồi, quá hay luôn anh em ơi. Nguyên buổi chiều nay mình làm có cái men này mà nó không chạy nữa thì không biết lấy gì ăn luôn á nha. Rồi. Ok nha anh em. Vậy là cái men mình nó đã hoạt động ok rồi. Để mình đo cái chỗ này nữa. Đo cái nguồn chỗ này. Đây cái nguồn chỗ này nè anh em. Xem cái chân con IC chỗ này coi nó có lên không nha. Thì hồi nãy mình đo nó cũng không có lên nguồn nè. Ở đây có nguồn. Thì rồi thôi vậy là mình ok nha anh em. Vậy là mình hoàn thành sửa xong cái máy này rồi nha anh em. Rồi nếu anh em thấy những video hay á, thì cho mình một nút like nha anh em, với một cái nút đăng ký nha, để mình có động lực làm nhiều video hơn để gửi đến anh em. Và nếu anh em muốn donate cho mình, hãy bấm vô cái nút thành ở bên dưới hoặc cái nút ba chi ông nha, để mình có kinh phí thực hiện cái kênh này nha anh em. Rồi mình đã hoàn thành sửa xong cái men này rồi nha anh em, mừng quá mừng luôn anh em ơi. Thì mình sẽ sau video này á, mình sẽ ráp lại rồi mình sẽ test đầy đủ luôn và mình gửi cho khách nha. Rồi cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Nếu anh em chưa bấm nút like thì bấm nút like cho mình nha, với cái nút đăng ký nha, để mình có động lực á, làm nhiều video hơn để gửi đến anh em. Còn anh em muốn duy trì cái kênh mình nhiều hơn á, thì hãy cho mình cái nút thanh ở bên dưới ha, hoặc cái nút ba chi ông nha anh em. Rồi cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Chúc anh em thật là nhiều sức khỏe và thành công nha. Rồi anh em, thì bây giờ là mình sẽ khoe với anh em là cái máy mình sửa xong rồi nha anh em. Đó, lúc mà mình ráp lại mình sẽ vệ sinh này kia lại, rồi mình làm như cái máy mới luôn nè em thấy. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ nói qua sơ cái máy này trước khi cái video này kết thúc nha anh em.
cái máy này á, nó bị cái tình trạng là vô nước nha, vô nước cũng khá là nặng anh em thấy á, là hồi nãy á, là mình đóng cái con IC này á, anh em thấy nó bị vô nước cái chỗ mà con IC 77812 anh em. Khi mà mình thay cái con IC đó, nó có một cái vấn đề á, là mình thay lần đầu tiên là không được nha anh em. Lần thứ hai á là mình tiếp tục mình thay con 77620, thì sau khi thay cái con 77620 á, thì nó lại hoạt động anh em thấy ha, giờ anh em thấy cái máy nó chạy ha, nó rất là ok luôn anh em. Rồi thì đối với những cái máy bị vô nước anh em, nếu mà anh em vệ sinh được, anh em tháo ra vệ sinh thì mình không nói ha. Còn nếu mà anh em không tháo ra vệ sinh được á, thì anh em hãy đem lại cho mình làm nha. Anh em lại đem lại sớm nhất thì mình có thể xử lý cho anh em ok nhất nha. Đó anh em thấy thì cái những cái tình trạng bị vô nước á, thì mình cũng có nói rồi, nó sẽ không được 100% nha anh em. Thì cũng hên xui 60 hoặc 70% là nhiều rồi. Thì cái máy này nó cũng khá là hên anh em. Đây mình sửa nó xong rồi anh em. Rồi cái video này á, là mình sẽ hướng dẫn rất là kỹ nha anh em. Mình hướng dẫn cho anh em cách sửa cái máy, những cái máy bị vô nước, rồi cách làm. Nếu mà anh em kỹ thuật nào vô á, mà coi những cái video này á, thì anh em không có biết cái vấn đề gì, anh em hãy comment ở bên dưới nha. Thì nếu mà anh em có đăng ký gói hội viên của mình á, cái hội viên của YouTube nha anh em, thì mình sẽ trả lời những cái thắc mắc của anh em liên quan tới kỹ thuật nha. Còn nếu mà anh em là hỏi các vấn đề mà khác á, thì nếu mà không liên quan tới kỹ thuật nhiều quá thì mình vẫn trả lời nha. Còn liên quan tới kỹ thuật bắt buộc anh em phải mua cái gói hội viên của mình. Tại vì mình làm ở đây là cũng tốn công tốn sức, rồi tốn tiền máy quay này kia nha anh em, rất là tốn tiền. Nhất là thời gian của mình phải bỏ thời gian ra mình làm nha anh em, chứ không phải tự nhiên video mà có. Rồi ha, nếu anh em thấy những cái video mình hay á, thì hãy cho mình một nút like nha anh em, với một cái nút đăng ký. Nút like nha, bấm cái nút like bên dưới và cái nút đăng ký. Còn nếu mà anh em chưa donate cho mình, hãy bấm vô cái nút donate nha, hoặc cái đường link Patreon. Còn nếu mà anh em nào đăng ký hội viên á, chưa đăng ký hội viên, thì anh em hãy đăng ký hội viên của mình có 3 cái mức hội viên nha anh em. Nếu mà anh em là cái người mà bình thường, anh em muốn hỏi những vấn đề kỹ thuật, anh em hãy đăng ký cái gói đầu tiên nha. Còn cái gói thứ hai á, là mình sẽ có nâng cấp lên, thì mình sẽ hướng dẫn cho anh em nhiều thứ hơn. Còn cái gói thứ ba đó gói là gói VIP nha anh em. Thì cái gói đó thì mình sẽ mở những cái video mà mình sửa chữa liên quan đến kỹ thuật nhiều trong cái máy Nintendo Switch nha anh em, để những anh em mà có donate cho mình hoặc có đăng ký hội viên đó, mình sẽ ưu tiên hơn. Rồi chào tạm biệt anh em nha. Chúc anh em nhiều sức khỏe và thành công nha. Hẹn gặp anh em ở một cái video khác.